Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Sau video chia sẻ khách sạn cũng như cách di chuyển tại Tokyo, Nhật Bản, thì hôm nay Diễm làm video này chia sẻ những cái nơi mua sắm và những cái món ăn mà gia đình Diễm đã được thưởng thức trong 9 ngày ở Tokyo. Trong 9 ngày thì gia đình Diễm chỉ ở Tokyo và cũng đi được vài nơi thôi. Hy vọng lần tới ghé thăm Tokyo sẽ có nhiều thời gian hơn và đi thăm thêm những thành phố khác nữa. Nơi đầu tiên ở Tokyo mà gia đình Diễm tới đó chính là Akihabara. Vitu nó thích chơi game, vì vậy nó muốn tới đây để nó mua game và chỉ có ở Nhật mới có thôi. Vì vậy nếu mà mình thích những cái đồ điện tử nè, game hoặc nói chung là đồ điện tử đó thì mình hãy tới Akihabara nha. Cái khu này cũng rất là lớn. Ngoài đồ điện tử nó cũng có shopping nè, cũng có những nhà hàng ăn rất là ngon. Ở Nhật thì Diễm thấy là nếu mà mình đi xe điện đó, ngay trạm xe điện thì xung quanh đó mình vừa ra thì mình sẽ thấy là những cái hàng quán và những cái nơi nó bán đồ rất là nhiều luôn. Đây là một cái nhà hàng hải sản mà gia đình Diễm đã tới ăn thử. Thì mình thấy khách đông á, mình vào mình ăn thử thôi, chứ thực ra mình cũng không coi trên internet là cái nhà hàng nào nổi tiếng gì hết. Thì mình vào thử nhưng mà mình thấy hải sản ở đây rất là tươi và ngon. Lúc là ăn á, có gặp một cô bé người Việt là du học sinh ở Nhật đó, cũng dễ thương lắm. Nhà Diễm có kêu thử sushi nè, nhờ em ấy giới thiệu thì nói là hải sản ngon. Và cái mai cua này nè, khi mà ăn á, thì mình nướng lên và mình ăn nó rất là béo luôn. Giống như có gạch cua, rồi thịt cua xay, rồi thêm phô mai đồ nữa. Mình hâm cho nóng, sau đó mình ăn mình chấm với lại bánh mì á, rất là béo và thơm. Cái mai cua này thì cũng giống như cái đầu tiên nhưng mà nó có thêm thanh cua nữa. Diễm có kêu thử cái sushi có thêm trứng cá, ở đây Diễm thấy rất là tươi, ăn không hề bị tanh, vị thì cũng vừa miệng. Diễm thích món lương nướng của Nhật đó, vì vậy vô nhà hàng hay tiệm mà thấy có là Diễm kêu. Ở đây Diễm thấy có cái vị làm cũng rất là ngon và thơm. Cái này là pizza hải sản, là ở trên nó cho thêm cá hồi. Kêu một cái rất là nhỏ, ăn thử thôi, không ngờ ngon quá phải kêu thêm một cái nữa. Đó, cái này là hải sản nè. Khi mà mình kêu thì có em tới giúp mình nướng luôn. Hải sản thì rất là tươi, ăn mình thấy ngọt lắm ha, thơm và không có bị dai. Mình nướng vừa tới thôi. Cái sò này thì Diễm thấy hơi cứng, trong khi mực là ngon nè. Và cái sò điệp cũng ngon luôn, sò điệp thì rất là ngọt. Giá của bữa ăn hôm nay thì Diễm thấy rẻ, tại vì mình ăn đồ hải sản tươi ngon, cũng kêu nhiều món. Mà tính tiền thì nó khoảng chừng 50 đô à. Rất là đáng để mình thử. Ở Tokyo có một ngôi chùa rất là nổi tiếng và cũng lâu đời nhất ở Nhật, nằm ở khu Asakusa, đó là chùa Sensoji. Thì Diễm cũng nghe một em giới thiệu đó, nên là Diễm cũng tới thử. Đúng là chùa rất là đẹp luôn. Và lúc mà mình tới, tại vì đang ngay mùa du lịch đó, thì đông lắm luôn. Gần chùa thì có những cái khu mua sắm nè ha, ăn uống, mình có thể đi dạo xung quanh đó. Thật ra mình đi một ngày chắc cũng không đủ á, tại vì thấy rất là rộng lớn luôn. Và ở đây nếu mình thích mình có thể thuê đồ kimono rồi họ trang điểm cho mình để mình vào chùa mình chụp hình. Nhưng mà gia đình Diễm thấy đông quá đi, cho nên là nếu mình phải xếp hàng hoặc chen lấn chụp hình mình cũng không có thích nữa. Cho nên mình chỉ đi mình tham quan thôi. Đó, mình nhìn ở đây đi nhiều khi cũng chen nhau mà đi. Với lại lúc này cái khí hậu cũng nóng cho nên mình đi tí xíu mình cũng rất là nhanh mệt. Khi mình tới nơi này rồi thì mình thấy nó đông. Và mình đọc cái giới thiệu về chùa thì mình thấy mỗi năm có tới hơn 30 triệu du khách tới chùa, thì mình thấy wow, đúng là như vậy luôn. Đông quá cho nên mình muốn vào trong chùa đó để mình thắp hương, nhưng mà mình cũng không có vào được luôn, chỉ đứng ở ngoài quay phim thôi. Ngày mà gia đình Diễm tới chùa này đó thì cũng là 3 ngày lễ ở Nhật, vì vậy lại càng đông hơn nữa. Sau khi tham quan chùa xong rồi đó, có thời gian thì mình đi dạo xung quanh cái khu vùng này. Rất là nhiều hàng quán và Diễm thấy có một con đường dành cho giới trẻ thôi. Rất là nhiều quán giống như quán nhậu luôn đó. Một món bánh mà mình nên thử đó chính là món bánh mì sandwich của Nhật và kẹp kem ở bên trong. Diễm không biết tên tiếng Nhật là gì. Mình thấy hấp dẫn quá nên là mình mua mình ăn thử. Cái bánh mì thì rất là giòn luôn, được hâm nóng và bên trong kẹp kem. Có nhiều loại kem để mình lựa chọn, thì Vitu nó chọn kem cookies này Diễm thấy cũng ngon. Bánh mì vừa nóng vừa giòn, thêm phần kem lạnh bên trong, rất là ngon luôn. Nếu mà mình tới khu Asakusa này thì Diễm nghĩ mình phải đi một ngày mình mới đi hết được.
Nếu mà mình thích mua sắm rồi mình thích đi những cái shopping center thiệt là lớn, có đồ hiệu hoặc là đồ bình dân, nói chung là tập trung rất là nhiều những cái cửa hàng quần áo thời trang hoặc là nhà hàng, quán ăn đồ, thì mình hãy tới Shinjuku và Shibuya nha. Gia đình Diễm thì mỗi nơi đi một ngày nhưng mà thực ra đi cũng không có hết được. Nếu mà mình vô trong một cái shopping center thì cũng gần như là mình mất hết vài tiếng rồi đó, tại vì nó rất là lớn luôn. Đây là một cái siêu thị có rất là nhiều tầng và hình như ở đây Diễm thấy cái gì cũng có, từ đồ ăn, thực phẩm ha, cho tới mỹ phẩm nè, rồi đồ điện. Nói chung là mình thích mua đồ lưu niệm mình cũng vào đây cũng có luôn, và Diễm thấy giá cả đó thì cũng rẻ chứ không có mắc ha. Như Diễm thì thích mua mặt nạ đắp mặt đó thì vô đây cũng có luôn. Cái nhãn hiệu này thì Diễm được giới thiệu và Diễm mua, Diễm dùng thử, Diễm thấy ok nè, mà giá lại rẻ, không có mắc lắm. Trong đây thì không có cho quay phim, vì vậy mình chỉ quay sơ vài cái thôi. Đây là Shibuya, mình vừa bước ra khỏi cái trạm tàu điện thì sẽ tới cái khu vực đèn xanh đèn đỏ này. Lúc nào Diễm thấy cũng rất là đông luôn. Hôm tới Shibuya thì gia đình Diễm không có đi dạo ở ngoài nhiều, nhưng mà có vào một cái shopping center ở dưới cái tầng hầm á, nguyên một tầng luôn mà toàn là bán bánh thôi. Vô đây rồi á, nhất là những ai mà thích làm bánh là thấy mê luôn. Tại vì bánh nó được làm rất là nhiều loại ha, và trang trí đẹp lắm luôn. Mình đi dạo mà mình không biết chọn cái tiệm bánh nào để mình ăn thử, thì nhà Diễm cũng có mua thử một vài loại thôi. Mình ăn thì mình thấy cũng ngon. Và quan trọng là cái cách mà người Nhật người ta trang trí cái bánh đó, mình nhìn là mình muốn mua liền luôn. Cái này Diễm quay để Diễm lưu lại nè, để khi mà mình trang trí mình có thêm ý tưởng để mình làm ra được những chiếc bánh thật là đẹp. Đó, làm cái bánh nhỏ nhỏ xinh xinh như vậy thôi, trang trí đơn giản nhưng mà nhìn đẹp lắm. Có một món mà khi mà mình đi ngang á, người ta cho ăn thử và Victor nó muốn mua, tại vì nó nói ngon quá và mình mua, giống như là mình ăn thử ngon mình phải mua, mình ủng hộ. Thì đó chính là cái nho của Nhật mà ở ngoài là tẩm đường như vậy. Một hộp như vậy mắc lắm ha, có 2 trái thôi à, nhưng mà ảnh thích á, với lại mình thấy á, rất là đặc biệt nên mình cũng mua mình ăn thử. Thường á, ảnh ăn cái gì là ảnh cho hết vào miệng, mà cái trái nho này là ảnh phải cắn từng chút một, thích lắm. Ông xã Diễm á, thì tới một cái thành phố đó, ảnh rất là thích tới cái nơi nào mà cao nhất của cái thành phố đó để mình xem. Thì á, nhà Diễm có tới cái Tokyo Skytree này, nhưng mà lúc tới thì đông quá phải xếp hàng nên mình không có lên cái đỉnh cao nhất được. Nhưng mà mình cũng lên ở cái tầng này là tầng 38 thì mình thấy cũng đã cao lắm rồi. Mình nhìn mình thấy Tokyo như vậy. Và đi dạo tí xíu thì cũng đói bụng đó. Và Diễm thấy cái nhà hàng cơm lương này Diễm thích lắm nên là cũng vào ăn thử. Do mình cũng không rành á, vì vậy á, mình cứ vô mình coi thực đơn thì mình kêu hết cái thực đơn thôi. Tức là nó có 3 cái phần ăn như vậy thì nhà Diễm kêu thử 3 phần luôn xem như thế nào. Nói chung á, thì Diễm thấy mỗi cái phần ăn á, nó đều có một cái chén canh, rồi nó có thêm những cái đồ ăn kèm, rồi quan trọng là cơm và có lương nướng ở trên. Nhà Diễm kêu 3 phần á, thì 3 phần mình ăn á, mình thấy cái vị ướp á, của lương nó giống nhau. Cơm ấy thì được nấu rất là dẻo, lương thì tươi ha, thấm gia vị, ngon lắm. Tới Nhật mình nên thử nha. Nhà Diễm tới Nhật thì ăn rất là nhiều tiệm ramen, nhưng mà có cái tiệm ramen này Diễm muốn giới thiệu, có tên là Ebimaru Ramen. Mình thấy đứng xếp hàng dài cho nên mình cũng vô mình xếp hàng mình ăn thôi, chứ thực ra mình chưa có biết cái tiệm này nó như thế nào. Tới khi mình vào mình ăn thử rồi mình mới wow, không ngờ là mình may mắn mình được biết một cái tiệm ramen ngon như vậy, và mình không còn phải xếp hàng đợi lâu tại vì vừa mở cửa luôn. Thực đơn của tiệm thì chỉ có 3 loại ramen, và ramen này là ramen tôm hùm nha. Đầu tiên lúc mà mình vô sẽ cho mình một cái chén súp nhỏ như vậy. Cái này là súp ớt chuông nấu với cà chua. Đây là súp lạnh. Diễm nghĩ cái này giúp cho khi mà mình ăn cái ramen mình sẽ cảm nhận được đầy đủ cái hương vị thơm ngon. Do mình chưa ăn tiệm này lần nào, vì vậy khi mà kêu thì mình kêu hết 3 loại để mình ăn thử luôn. Và mình nhờ đầu bếp cứ cho những cái gì mà thấy ngon nhất thì ra được 3 tô như vậy. Và khi mà vừa húp thử cái nước của ramen á, cái nước lèo thôi thì mình phải wow lên, tại vì nó rất là thơm cái tôm hùm luôn. Cái nước dù nó béo nha, nhưng mà mình ăn không hề bị ngán, nó sệt như vậy nè, và thơm thiệt là thơm. Cái ramen mè này thì đầu bếp nói là mình cho thêm miếng tương ớt này vào sẽ ngon, đúng là ngon thiệt, nó thơm. Victor nó ăn mấy tiệm ramen thì cái tiệm này nó nói ngon nhất,
và cái phần ăn của ảnh nó rất là béo nhưng mà không hề ngán nha. Và Diễm thấy quan trọng là cái xá xíu ở đây á làm thơm lắm và mềm kiểu mềm tan trong miệng luôn. Về giá đó thì Diễm thấy một tô như vậy không hề mắc, tại vì mình ăn mình thấy rất là chất lượng. Ngày cuối cùng á, thì gia đình Diễm có đi tới Tokyo Tower. Chỗ này thì mình tới mình mua vé, sẽ có thang máy đưa mình lên tới trên đỉnh. Đứng trên đây á, thì mình có thể quan sát Tokyo theo đủ hướng luôn. Sẽ có hướng dẫn viên á, giới thiệu sơ cho mình để mình biết được cái lịch sử của cái tháp này. Khi mà tới Tokyo á, mình nên đến đây ha, để nhìn thấy toàn cảnh Tokyo. Lúc mà chưa tới á, Diễm nghĩ ở Nhật các nhà thấp thôi, không có những cái tòa nhà cao tầng, tại vì ở Nhật Diễm nghe là động đất nhiều đó. Nhưng mà tới nơi rồi á, được ngắm Tokyo từ trên cao thì mình thấy rất là nhiều tòa nhà cao tầng và thành phố đẹp lắm. 9 ngày ở Nhật á, Diễm thấy thời gian trôi qua rất là nhanh. Hy vọng lần tới Nhật á, mình có nhiều thời gian hơn để mình có thể đi tới những cái thành phố khác, tham quan được nhiều cảnh đẹp hơn nữa. Diễm cảm ơn cô chú, anh chị, các bạn và các em đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.